Là con BDC của mình là nó nắm giữ mấy ron? 5 ron phải không? Còn con ADC thì nó có nắm giữ ron nào không? Không phải không? Mà con ADC thì nó lại là chức năng backup của con BDC phải không bạn? Đúng không? Vậy là nếu mà nó không nắm giữ ron nào, nếu mà lỡ con BDC nó chết sao? Nếu mà lỡ con BDC nó chết thì con ADC nó không có ron nào, vậy nó đâu có vai trò nào đâu phải không? Nếu nó không có vai trò nào thì cái chức năng backup của nó đâu có tác dụng đâu, đúng không? Tại vì anh có ron thì anh mới quản lý được, còn giờ anh không có ron thì anh đâu có quản lý được, mà nó không có ron nào hết. Rồi do đó giờ mình sẽ có hai tình huống. Tình huống thứ nhất á, là nó gọi là FSMU ha, nghĩa là transfer master ron. Transfer master ron có nghĩa là giờ là cái con BDC này nó sẽ chuyển 5 cái master ron đó cho con này, tức là nó giao quyền, phải không? Lúc nó còn sống thì nó có thể là nó giao quyền cho con đó để con đó lên gì, lên BDC phải không bạn? Giống như giờ nó chạy rồi nhưng mà nó thấy giờ nó, ví dụ như là tình huống là giờ cái con BDC mình nó chạy không ổn định nữa phải không? Hoặc là mình cần nâng cấp lên thì mình cần phải chuyển hết mấy cái ron qua cho con ADC nó giữ để mình nâng cấp con BDC lên phải không? Mình nâng cấp con BDC lên rồi sau đó mình chuyển ron ngược lại thôi. Rồi các bạn hiểu tình huống đó không? Đó là trong lúc là con BDC nó còn sống thì nó phải chuyển ron cho con ADC để con ADC nắm giữ ron đó để con ADC có thể quản lý. Rồi trong lúc đó mình có thể nâng cấp cái con BDC lên, rồi cần thiết thì mình chuyển ngược 5 cái ron đó lại con BDC thôi. Cái tình huống đó là dễ nhất ha. Còn nếu mà tình huống mà con BDC nó chết luôn là hơi mệt, phải không? Nó chưa kịp chuyển ron thì lúc đó là con ADC phải tìm cách là đi cướp ron ha, làm sao đi lấy được 5 cái ron trên con BDC. Bây giờ mình sẽ làm trường hợp dễ trước. Trường hợp dễ đó là cái con BDC nó giao quyền ha, nó chuyển quyền cho con ADC. Cái thao tác đó mình gọi là transfer master ron. Rồi vậy để transfer master ron thì mình làm gì đây? Giờ nhiệm vụ mình là mình lấy con BDC này mình chuyển qua cho con này ha. Rồi thì để transfer master ron này đó là mình đứng trên con BDC mình chuyển ron, hay mình đứng trên con ADC mình chuyển ron? Đứng trên BDC chuyển hả? Mình phải đứng trên con ADC mình chuyển ha, chứ mình không có đứng ở trên con BDC mình chuyển nha. Rồi đó là cái việc này là mình phải đứng từ con ADC mình transfer cái ron từ con kia về mình ha. Rồi do đó cái việc làm này là phải đứng trên con ADC làm, tại trên con ADC nó đã có ron rồi thì chuyển gì nữa, phải không? Do đó là mình phải chuyển, mình phải transfer, tức là mình đứng từ cái con ADC mình transfer cái ron từ con BDC về mình nha. Rồi do đó cái thao tác thi hành này là mình phải đứng trên con ADC mình làm nha, cho các bạn đừng đứng lộn chỗ nha. Rồi và giờ mình thực hiện là mình đứng trên con ADC mình làm, và mình đứng trên con ADC mình sẽ mua 5 cái master ron từ con BDC về con nào? Về con ADC. Và dĩ nhiên là mình chỉ làm được chuyện này khi con BDC nó đang giữ 5 master ron nha, và con BDC nó còn sống, phải không? Chứ nếu mà con BDC nó không giữ 5 master ron và nó đang chết rồi thì mình cũng không chuyển được. Tức là tình huống này là bắt buộc là con BDC phải còn sống và con BDC đang nắm giữ 5 master ron, thì lúc giờ con ADC nó mới transfer 5 master ron đó về nó được. Đó là cái ngữ cảnh mà mình cần phải nắm khi mình muốn chuyển 5 cái master ron từ con BDC về con ADC. Vậy giờ mình đứng ở con ADC mình làm nha. Rồi nhớ làm là đứng ở con ADC làm nha, chứ không có đứng ở con BDC nha. Rồi giờ ở đây mình sẽ chạy cái lệnh là dfa.mc. Rồi mình vô được cái chương trình quản lý Active Directory Using Computer ha. Thì cái chương trình này mình đã làm nhiều rồi phải không? Trước tiên là mình xem master ron. Mình bấm vào cái domain rồi mình chọn là Operation Master. Rồi mình vô đây mình xem. Rồi thì mình xem thì mình hiện tại mình thấy ba cái master ron này đang nằm ở cấp độ nào? Domain hay forest? Ba cái master ron này nằm ở cấp độ nào? Domain phải không? Cái master ron này rồi đi dùng để làm cái gì?
Về chuyển ron nhà mình biết làm gì cũng dành nữa hả, cũng chuyển về luôn hả. Rồi nó quản lý SID phải không, rồi gì nữa với RID phải không. Mỗi một cái user khi tạo ra trong hệ thống AD thì phải có một cái SID đúng không. Rồi tức là mã định danh của user, rồi phải có một cái RID đúng không. RID để làm gì, để cho biết user đó nằm ở domain nào đúng không. Thì cái RID là nó dùng để quản lý cái đó đúng chưa, tức là nó quản lý user, nó biết user đó có ID gì và user đó nằm trong domain nào phải không. Tức là nó cấp phát SID và cấp phát RID cho một user khi user đó tạo ra đúng chưa. Rồi còn BDC ron này làm gì. Rồi thì cái ron BDC là Primary Domain Controller phải không, là nó đồng bộ thông tin giữa những cái con DC với nhau không bạn. Bữa hổm là mình tạo một cái user gì đó trên con ADC thì nó đồng bộ về con BDC phải không. Khi mình tạo một cái thông tin gì đó trên con BDC thì nó sẽ đồng bộ thông tin đó về con ADC đúng không. Ví dụ như là mình làm thêm một cái con nữa là con child domain đi, phải không? Vậy là nó cũng sẽ đồng bộ thông tin về con child domain được, phải không? Tức là những cái con DC nó sẽ đồng bộ với nhau, đúng không? Thì nếu mà mình không có cái role này thì mình có đồng bộ thông tin giữa những cái con domain controller với nhau được không? Không được ha. Nhưng mình muốn đồng bộ thông tin giữa con DC và con ADC, hay mình muốn đồng bộ thông tin giữa con DC với con là read only domain controller đi, ha, mình muốn đồng bộ con DC với con child domain controller đi, phải không? Điều đó là mình sẽ không đồng bộ được. Infrastructure master role dùng để làm gì? Cái thằng infrastructure á, là nó quản lý cái việc mà mình di chuyển đối tượng giữa những cái domain controller, phải không? Ví dụ như là từ domain di chuyển qua domain khác, hay là từ UU này di chuyển qua UU khác. Vậy cái việc mà mình muốn di chuyển như vậy đó thì bắt buộc phải có cái role nào? Bắt buộc phải có cái role là infrastructure master role. Nếu mà mình không có role này là mình không có đi đâu được hết trơn á, mình không có di chuyển được. Vậy giờ ở đây á, đầu tiên mình sẽ chuyển cái RD. Đây, nó làm sẵn cho mình nút chain rồi nè. Thì hiện tại là cái master role RD này là hàng nào đang nắm? DC phải không? DC nắm ha. Vậy giờ mình sẽ chain, mình chain cái role này xuống cho con nào? Xuống cho con ADC thôi, phải không? Vậy đơn giản là mình bấm chain. Rồi nó hỏi mình có chain không? Yes or no bạn? Yes or no? Yes phải không? Rồi đó, giờ con nào đang nắm? Đổi vai trò đó, giờ con ADC nắm không? Đúng không? Vậy giờ cái role con BC mất rồi đó nha. Hiện tại là ai đang nắm? Con ADC nắm ha. Rồi xong. Chuyển quyền thì dễ lắm, phải không? Ví dụ mình có giấy tờ nhà rồi muốn chuyển giao thì khỏe lắm, giao giấy tờ nhà đó cho thằng khác là xong không bạn? Mọi chuyện xong ha, người ta sở hữu thôi đó, đó rất là đơn giản phải không? Rồi vậy giờ mình muốn chuyển cái role BC này qua cho con ADC thì chọn cái role này rồi bấm chain rồi yes xong đó. Vậy con ADC có role này thôi, thao tác chuyển rất là đơn giản ha. Nếu mà con BC còn sống thì rất là khỏe phải không bạn? Đó. Rồi tương tự mình chuyển cái role nào? Mình chuyển cái role infrastructure master role qua luôn ha, bấm chain yes rồi xong. Vậy ba cái role này chuyển rất là dễ dàng. Rồi vậy là mình thấy là hiện tại là con ADC nó đang nắm giữ. Mình vô cái AD này đó, AD user encoder thì mình chỉ chuyển được ba role này thôi. Ở cấp độ forest nó không thấy cái role domain name master role, nó không thấy được cái schema master role phải không? Bây giờ mình đứng ở đâu để mình chuyển hai role đó? Mình đứng ADC mình chuyển, nhưng mình vô cái chỗ nào để chuyển? Rồi vô domain trust phải không? Rồi vô cái active directory domain trust gì vô chuyển phải không? Rồi vô đây, rồi bấm trên nữa, rồi đây phải không? Rồi domain name master role nè, chứ cái role schema có thấy không? Không thấy nha. Tức là vô đây mình cũng chỉ thấy được có một cái role ở cấp độ forest nữa là domain name master role. Rồi mình không thấy được cái role schema nha. Rồi vậy giờ mình chain luôn vậy. Con DC nó đang nắm giữ, vậy giờ mình bấm chain. Rồi yes. Rồi vậy giờ con ADC nó nắm giữ cái role này luôn phải không? Rồi còn role schema vô đâu là? Trong đây đâu có role schema đâu. Giờ role schema vô đâu là? Hai cái role ở cấp độ forest nó giấu rất là kỹ ha. Vậy giờ làm sao để chuyển cái role schema? Role schema master role vô đâu chuyển? Mình chuyển được 4 role rồi, còn thiếu một role. Mà role đó cực kỳ quan trọng phải không? Cái role schema là chứa toàn bộ thông tin của đối tượng. Bây giờ vô đâu chuyển role schema bạn? Rồi vô cái gì? Phải chạy cái MC để mình ép cái role schema vô. Rồi mình chạy lệnh MC. Rồi thì đây mình ép nắp in đúng không? Rồi
Giờ mình ép cái admin nào vô bạn? Active Directory schema này muốn có là hôm trước là mình phải chạy cái lệnh đăng ký DLL phải không? Thì nó mới có lệnh này nha. Chứ không thôi là mình không có cái bộ cụ này phải không? Rồi vậy giờ mình add cái Active Directory schema vô. Rồi. Đó thì trong cái bộ đồ nghề của mình có cái này thôi vậy. Đúng không? Rồi. Ở đây mình phải save cái bộ đồ nghề của mình lại ha. Cái bộ đồ nghề của mình bữa hổm mình save là tên là console 1 phải không? Đây là cái bộ đồ nghề của mình đó. Thì sau này mình phải mở. Phải không? Rồi. Đó. Sau này mình phải vô đây mình mở cái bộ đồ nghề lên thì nó có sẵn cái này thôi. Đó, những cái gì mà mình cần làm mình để đây ha. Rồi, vậy giờ vô đây chuyển phải không bạn? Vô đây chuyển phải không? Mình bấm cái Change Active Directory Domain cho lên chỗ này. Ở chỗ này các bạn phải chuyển nó về con ADC ha. Rồi mình rất ok chỗ này nha. Rồi, ok. Rồi. Đó. Rồi, vậy sau khi mình chuyển cái AD về con ADC thì giờ mình vô Masteron chỗ này ha. Thì giờ mình thấy đây là con DC nè, giờ con ADC nè phải không? Phải không? Vậy giờ chỗ này mình bắt đầu mình mới giao quyền schema Masteron cho con ADC này cái gì? Tại chuyển thì mình bấm trên thì nó đi cho mình ha. Đó được nè, giờ nó đây được chứ. Rồi vậy tới đây là con ADC là nó ok luôn không bạn? Rồi vậy tới đây là 5 ron đã qua hết con ADC phải không? Rồi vậy tới đây sao test? Vấn đề là sau khi chuyển ron xong sao test? Bây giờ mình đứng bên con PC mình thử tắt các mạng nha. Rồi mình disable các mạng này cái. Rồi vậy con ADC này có vấn đề gì không? Mình vô đây mình tạo user bình thường nó tạo được không? Giờ mình vô đây mình tạo user nó có tạo được không? Giờ tạo thử ha. Test 123 phải không? User test 123. Đó có rồi. Rồi vậy mình thấy tạo user rất là nhanh, nó không có bị treo giống như bữa hổm nữa phải không? Thì con này nó có ron bình thường rồi vậy, đúng không? Thì con này giờ nó có ron rồi, do đó cái việc tạo user mình vẫn bình thường thôi. Giờ con này giờ nó đóng vai trò là gì? BDC phải không? Con này giờ đóng vai trò là BDC. Đó, nó giành được 5 master ron rồi. Cái con nào là chính? Rồi, giờ mình cái con IC của mình đang là con chính phải không bạn? Đúng không? Bạn chuyển được rồi giờ sao? Trả ngược lại cho nó. Để mình làm tình huống kế tiếp là sao? Là con gì? Con BDC nó chết luôn. Làm sao lấy được 5 master ron đó vậy? Đúng không? Rồi, bây giờ thôi chuyển ngược lại ha. Trả lại để bắt đầu mình làm tình huống thứ hai đúng chưa? Rồi, giờ chuyển ngược rồi, giờ không thích trả lại ha. Giờ không thích làm giám đốc nữa không bạn? Trả lại cái quyền đó cho nó, phải không? Rồi vậy giờ chuyển ngược lại thì đứng đâu làm ta? Đứng con BC làm phải không? Rồi mình làm ngược lại ha. Rồi giờ giao quyền lại. Giờ con BC phải mở các bạn lên lại ha. Rồi cho nó tạt các mạng lên lại. Rồi giờ chuyển ngược lại nha. Vậy chuyển ngược lại từ ADC về BDC thì phải đứng trên con BC làm nha. Đứng bên con BDC làm. Rồi trả lại. Giao quyền là mình cũng thích làm ha. Giao 3 cái chức giám đốc luôn thôi. Nhắm làm không nổi, trả lại phải không? Trả lại. Rồi vậy là mở cái thằng AD này lên trả lại phải không? Vô đây trả lại phải không? Rồi. Rồi bấm vô cái domain rồi chọn Operation Master Ron ha. Rồi con này đang là ADC đóng vai trò phải không? Vậy là chuyển lại nha, chuyển lại cho con DC1 lại nha. Chuyển lại, bấm che lại. Yeah. Rồi về con DC1 lại cái ron này ha. Qua BC chuyển lại. Rồi trả lại ha. Rồi qua AC1 chuyển lại. Rồi vậy là 3 cái ron ở cấp độ domain đã trả lại cho con nào rồi? Trả lại cho con BDC phải không bạn?
đã trả lại con BC. Rồi bây giờ mình chuyển tới cái ron nào? Chuyển tới cái ron Duminim Masteron gì? Chuyển tới cái ron Duminim Masteron. Rồi thì chuyển cái Duminim Masteron là mình phải vô cái domain track để mình chuyển, vô domain track mình chuyển ha. Rồi ở đây con ADC đang nắm giữ, bấm trên luôn ha. Rồi vậy con DC1 nó giữ lại cái ron đó rồi ha. Rồi giờ chuyển tới cấp độ gì? Cấp độ Forest không? Vậy mở cái bộ MC lên. Đây. S cái tool mình vô ha. S cái Active Directory vô. Sima vô. Rồi, để chuyển thì đầu tiên làm gì? Mình phải chuyển cái AD về con gì trước? Mình phải chuyển AD về con BDC trước ha. Rồi, chuyển về BDC, tức là chuyển về con DC trước nè ha. Rồi. Rồi thì sau khi chuyển về con BC rồi thì mình mới Operation Masteron ha. Rồi giờ mình bấm change ha. Rồi ok ha, vậy nó về con DC lại phải không bạn? Rồi vậy mỗi chuyện là xong phải không? Đúng không? Giờ giao 3 chức giám đốc qua cho thằng IC, thằng IC nó chê phải không? Trả lại. Phải không? Trả lại, làm nổi trả lại. Phải không bạn? Rồi, đó, vậy là tới đây là xong cái chuyển giao quyền. Vậy cái việc mà cái con BC nó còn sống á, là cái việc mình chuyển giao quyền rất là dễ phải không? Mình chuyển 5 cái Masteron này rất là đơn giản ha. Rồi các bạn tập chuyển qua chuyển lại thử đi ha. Bắt đầu mình làm trong tình huống nó khó hơn là cái con BC nó chết thì mình đi cướp sao ha.